công lao của người, diễn tả nhân cách cao vời, cần kiệm liêm chính một đời vị dân. Chiếc áo người khoác lên thân, người đã mặc nó nhiều lần nhiều năm. Người mặc đi họp đi thăm, dẫu cho sứt chỉ sờn nhăn vẫn vừa. Chiếc xe cũ kỹ đời xưa, gắn bó phục vụ đón đưa từng ngày. Người dùng suốt bấy lâu nay, để đi công việc mỗi ngày mọi nơi. Người như tấm gương sáng ngời, để cho hậu thế muôn đời noi theo. Một đời tận tụy vì dân, một đời giản dị, lặng thầm hy sinh, dâng hiến cả cuộc đời mình, xây dựng đất nước phồn vinh từng ngày. Người đã dành cả đời này, cống hiến cho đến phút giây cuối cùng, công lao to lớn muôn trùng với một sự nghiệp lẫy lừng vẻ vang. Trái tim muôn dân Việt Nam, lòng luôn thương mến, ngày càng khắc ghi. Nghe tin người đã ra đi, trời như tắt nắng, mây thì ngừng trôi. Người về với Bác Hồ rồi, nghẹt ngào hụt hẫng, lệ rơi nhạt nhòa. Vậy là người đã đi xa, muôn dân thương tiếc, xót xa, quặn lòng. Người đã về với non sông, người luôn sống mãi trong lòng nhân dân.